Hello, xin chào các bạn. Sau đây mình xin giới thiệu cách phát âm của 4 từ sau. Từ thứ nhất, E, please. Please, speak English with me. Okay, my please. Từ thứ hai, it's difficult. I not difficult to speak English. You are right. I practice easy. Did you practice enough? Từ thứ ba, everything is ready. Thanks for your help. Từ thứ tư, practice make perfect. I totally agree. I just need to find more time to practice. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.